nỗi cơn lên ngay đi, kể cho anh nghe nghèo này đi, biết với tổng đại thì là bao nhiêu, anh sẽ thanh toán bằng tình yêu. Em mới hơi quen đó nói em cho em siêu siêu, em được sống với người mà anh siêu. Anh vẫn muốn viết ra bài ca này, hát cho em thật hay, anh biết là em cũng đang cười ở phía bên kia đầu dây. Hai chiếc áo thun hơi bị xinh xẻo luôn mà lại hạt dẻ nữa. Áo chất cô tông mềm nha, phông to rộng nữa nên mấy bà mà vai rộng á mặc cũng thoải mái. Mấy em áo dáng rộng này phối với chân váy ngắn, quần sọt hay là dấu quần á là đều dễ huông hết. Phần tay áo của áo màu hồng này may kiểu dáng ráp lăng á mọi người. Nhưng mà trong hai áo này thì mình thích cái màu hồng này hơn, nhìn nó có vẻ vừa cá tính vừa cutie kiểu gì ấy. Bỗng sớm đi thức dậy, giật mình khi nhớ ra hai chúng ta không là bạn nữa. Có một ngày trôi qua, nỗi nhiều điều khiến em thấy phong bùn. I love you lần cho em xin một lần nói hết những điều nhưng còn em lại cho em theo anh đến. Em làm những gì mình muốn, không ai là ai, tại sao dòng đời kia anh khiến tôi người mới. Em không có nếu khi anh tìm em lỡ đôi, em cần điều gì khi mà đến rồi. Em là ai, một ai thật mong xanh đắm. Bên cạnh em có biết những nỗi đau anh còn chưa thể quên. Em tìm điều gì khi mà em xuống, em là ai mà kể và làm những gì mình muốn. Và em khoe ở Nike, em muốn nghe anh qua I need, fall in love.